Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và ngày hôm nay thì cái bản cập nhật lễ hội kỷ niệm trong tựa game Rise of Kingdom đã được thông báo. Trong video này chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu xem bản cập nhật này có gì hot, cũng như là sẽ có sự xuất hiện của một vị tướng tím mới nha các bạn. Đầu tiên, chúng tôi dự định sẽ cập nhật trò chơi lên phiên bản 1.0.50 lễ hội kỷ niệm vào ngày 13 tháng 9 năm 2021. Trước khi cập nhật, thống đốc có thể tải dữ liệu xuống trước thông qua sự kiện để nhận các phần thưởng hấp dẫn. Thì cái này đa số anh em chơi game này là các bạn biết rồi. Trong tựa game Rise Kingdom thì cứ mỗi khi bản cập nhật các bạn sẽ được tải trước ở trong game. Mình nghĩ là bản cập nhật này các bạn cũng không cần phải fake IP hay là đổi Gmail Mỹ gì hết đấy, nó sẽ tải trực tiếp trong game cho các bạn luôn. Và các bạn sẽ nhận được phần quà là một ít game. Tiếp đó là chúng ta sẽ đến là cái chuỗi sự kiện lễ hội kỷ niệm sẽ ra mắt trong vòng 1 tuần sau khi cập nhật. Như vậy là chúng ta sẽ cập nhật vào ngày 13, thì cái sự kiện này sẽ diễn ra trong khoảng ngày thứ 20 tháng 9 nha. Sự kiện lễ hội kỷ niệm sắp bắt đầu, chúng ta cùng dương buồm vì Rise Kingdom và bắt đầu cuộc thám hiểm tìm kiếm xu kỷ niệm. Thì đầu tiên chúng ta có một cái sự kiện, đó là đại đạo cướp kho báu. Đó là sự kiện mới đại đạo cướp kho báu sẽ ra mắt trong thời gian giới hạn. Những tên đạo tặc đã âm thầm xuất hiện ở tất cả các thánh địa của vương quốc và chúng ta phải lấy lại tất cả kho báu. Thì với cái event mà được mô tả như thế này ấy, thì có khả năng cao đây là một event mà sẽ xuất hiện ở ngẫu nhiên những cái đơn vị đạo tặc ở trên bản đồ. Sau đó các bạn có thể tấn công, hoặc các bạn có thể ở do thám hoặc rally, các bạn sẽ nhận được cái mảnh bản đồ kho báu. Thì cũng đã có khá là nhiều event mà chúng ta đi dò kho báu như thế này rồi. Các bạn sẽ nhận được những cái vật phẩm là mảnh bản đồ, sau đó bạn ghép lại thành một cái bản đồ hoàn chỉnh để các bạn tìm ở ngoài map chính. Sự kiện này thì gần như là một sự kiện miễn phí, khá là ngon. Niên giám Rock 2021 nhận cuốn niên giám được lưu giữ vĩnh viễn để nhìn lại và chia sẻ cuộc hành trình của mình. Đọc đến đây mình mới thấy một cái điều này, đó là lưu giữ vĩnh viễn nha mọi người. Nhưng mà rất tiếc là hai cái quyển niên giám trước của mình ấy thì nói thật chứ bây giờ mình cũng không tìm ra cách để mình xem lại luôn. Thì cái này mình cũng mong là nhà phát hành họ có thể là lưu lại cho chúng ta và cho chúng ta có thể xem lại được lúc nào chúng ta muốn. Chứ còn được lưu giữ vĩnh viễn nhưng mà mỗi năm mới lôi ra cho chúng ta xem một lần ấy, nó cũng hơi kỳ. Thì cái quyển niên giám này mình nhắc khá là nhiều lần rồi, mình thấy là đây là có vẻ như là một cái mà mình rất là thích nha. Thống kê với bạn tất cả những cái gì các bạn đã làm trong năm 2021, rất tuyệt vời luôn. Tiếp theo, sự kiện ca dĩ Vịnh Trí. Này mình lúc đầu mình cứ đọc nhầm là ca sĩ. Sẵn sàng cho trận chiến vào lúc bình minh với bộ sưu tập âm nhạc lễ hội kỷ niệm. Thật sự thì cái mô tả của cái sự kiện này mình không thể suy luận ra được nó là cái gì. Bộ sưu tập âm nhạc lễ hội kỷ niệm. Như vậy thì liệu chúng ta sẽ có một cái bài hát mới hay một cái bản nhạc cho game Rise Kingdom chăng? Cái này thì mình đang khá là tò mò. Chắc phải đặt một dấu chấm hỏi ở cái sự kiện là ca dĩ Vịnh Trí này đi ha. Anh em nào mà có một cái ý tưởng, hay anh em nào mà biết được cái sự kiện ca dĩ Vịnh Trí này thế nào thì có thể bình luận ở phía bên dưới nhé. Kim Thành Thiên Lý chia sẻ bố cục các thành phố của mình. Các bài dự thi được yêu thích nhất sẽ nhận được những phần thưởng tuyệt vời và quà tặng bí mật. Đây là một event mà chia sẻ cái thành phố bạn, làm sao để các bạn xây thành phố cho đẹp. Thì đây là một cái event mà sẽ là nơi mà các anh tài mà chuyên thiết kế thành phố đẹp ấy, những cái decor đẹp và những cái thành phố mà có thiết kế độc đáo ấy, các bạn có thể chơi cái event này. Mình thì mình nói thật chứ mình là cái người chơi thuộc cái hệ là có cái gì mình nhét hết vào thành phố của mình luôn, nhìn thành phố của mình nó rối lắm. Đây các bạn có thể thấy thành phố của mình này, mình có cái decor là mình nhét hết vào luôn, một đống luôn. Hôm sau gửi, hy vọng nó cũng được quay. Đối với cái event Kim Thành Thiên Lý này mình nghĩ là có khả năng cao các bạn đây sẽ là một event ở ngoài chứ không phải trong game. Và nếu trong game thì các bạn có thể chơi cái event này thông qua cái mạng xã hội Rise Kingdom ở trong game ấy. Còn nếu chơi ở ngoài có thể Facebook. Có một cái gọi là quà tặng bí mật. Thì quà tặng bí mật này thì khả năng cao sẽ là quà ngoài đời nha các bạn, không phải là quà in game nha. Cái phần quà tuyệt vời này là quà in game này, nhưng mà cái quà tặng bí mật này gần đây mình thấy nhà phát hành họ rất là hay nhá những phần quà ở ngoài nhá, có thể là áo hoặc là những cái tượng tướng xinh xinh ở ngoài đời. Mình thì mình sẽ thích những phần quà ngoài đời hơn nha anh em, nó mới độc. Áo thì nhiều khi chúng ta in được nhưng mà nhà phát hành tặng thì chúng ta vẫn thích hơn. Này mình cũng khá là mong chờ này. Tiếp theo là event quà mừng kỷ niệm, đăng nhập 7 ngày liên tiếp để nhận chỉ huy sử thi mới Nữ Hoàng Tama xứ Georgia. Thì với những vị tướng tím mà free theo cái dạng là theo event ấy, thì chúng ta trước đây chúng ta cũng có ví dụ như là Điêu Thuyền và Matida. Thì theo thứ tự thì trước đó là Matida là tướng farm, sau đó là Điêu Thuyền là tướng đánh man rợ. Thì lần này mình nghĩ là sẽ là một vị tướng farm, tại vì trong game hiện tại đang có 9 vị tướng farm rồi, thành ra các bạn mới chỉ có 4 đạo rưỡi thôi, nên là việc mà ra mắt một vị tướng farm nữa thì mình cũng thấy rất là ngon. Nhưng mà mình hy vọng là cái vị tướng Nữ Hoàng Tama này sẽ có một cái skill mà mình nghĩ là tất cả anh em game thủ cũng thích như mình thôi, đó là cái skill mà
cộng thêm tài nguyên thu gom khi kết thúc 10%, anh em mình farm game cho sướng. Chứ còn lại nếu như mà đối với những bạn mà đã chơi lâu ấy thì cái việc mà tăng tốc độ thu thập với tăng tải trọng ấy thật sự là nhiều người không thích. Nhưng mà nó sẽ rất là ngon với những bạn mới chơi nha. Những bạn mới chơi mà có thêm một con tướng farm nữa, các bạn đào red thì các bạn sẽ có tiết kiệm lượng red rất là nhiều. Kết hợp với gần đây là game cho ra khá là nhiều cái event giảm red nữa, thì các bạn sẽ đỡ phụ thuộc vào những cái hạt farm hơn. Tiếp theo là event xúc sắc may mắn, chủ đề thành phố kinh điển đã trở lại. Vậy nên hãy đến tham gia và thử thách. Thì cái event xúc sắc may mắn này là một cái event mà các bạn sẽ tung xúc sắc một cách ngẫu nhiên để nhận các phần quà trong game như là chọc vàng, đưa nguyên liệu, chìa khóa tăng tốc, và các bạn có thể nhận được những skin nhà cũ. Thì nếu mình nhớ không nhầm thì sẽ không có skin nhà cam, nhưng mà tại vì cái event xúc sắc may mắn này thật sự là ra mắt được đúng một lần để tịt luôn các bạn. Cái event xúc sắc may mắn này mình nhớ là mình chơi được đúng một lần rồi. Thì cái này thì hôm nào mà sự kiện ra mắt ấy, thì các bạn sẽ được thấy. Đối với mình nếu mà một skin nhà vẫn cho các bạn quay free ấy, và cái lượng game bỏ ra không quá nhiều, nhưng bù lại các bạn sẽ lấy được những skin nhà cũ. Thì trong tựa game Rise Kingdom thì có rất là nhiều skin nhà tím khá là ngon. Những cái nhà mà cộng 5% máu thì được đại đa số người chơi đánh giá là cao hơn so với những cái nhà mà cộng công cộng thủ. Gần đây anh em nào mà mới chơi ấy, thì chỉ có nhà 5% công bộ cái đợt event vừa rồi thôi, thì anh em thấy không thích thì các bạn có thể nhắm đấy là cái skin như nhà bánh gừng chẳng hạn, nó cộng 5% máu bộ khá là ngon. Lễ hội kỷ niệm, hoàn thành 7 ngày nhiệm vụ và nhận những phần thưởng tuyệt vời. Thì đây là một cái chuỗi nhiệm vụ 7 ngày giống anh em mình hay chơi thôi, đó là cứ farm man rợ này, rồi luyện lính này, xài speed này, đánh pháo đài này. Cuối event các bạn sẽ nhận được tối đa 100 cái chọc tím. Nói chung là khá là ngon đối với những bạn mới chơi, nhất là những bạn mà chưa đến KVK 1. Thường lúc đấy thì các bạn sẽ không có đủ tượng để các bạn úp những con tướng tím đầu tiên. Còn từ K2, K3 trở đi thì tướng tím các bạn lúc đấy mắc nó cũng khá là đơn giản rồi. Còn đối với những người mà chơi thâm niên khoảng 1 năm trở lên thì chắc cái event này cũng gọi là cho có cái để làm thôi, được một ít tăng tốc. Rồi tượng tím thật sự là nhiều anh em không cần nữa rồi. Nhà phát hành cũng nên xem xét là có thể đổi qua một cái gì đó mà nó đỡ lãng phí hơn. Tiếp theo, hành trình đến biển sao, viết tin nhắn trong chai cùng các thành viên liên minh và nhận rương. Event này là có vẻ là một event mới nha mọi người. Thì đối với những cái sự kiện kiểu như này thì như những lần trước ấy là sẽ là các bạn sẽ làm những sự kiện có trong game, rồi nó sẽ cho các bạn một cái vật phẩm, nó như một kiểu cái phong bì ấy. Và khi các bạn mở nó lên kênh chat liên minh thì những 5 người chơi nhanh nhất ấn vào sẽ có tỷ lệ nhận được game tăng tốc. Event này là một event miễn phí rất là ngon nhá. Các bạn phải me kênh chat nhiều vào để các bạn có thể nhận được nhiều phần quà nhất. Cái event lần này tên gọi nó hơi khác, tin nhắn trong chai, nên là chúng ta cũng cần phải chờ xem. Mình thì mình nghĩ là một cái event giống kiểu như mở bao lì xì ấy. Cửa hàng kỷ niệm đổi nhiều phần thưởng bao gồm thành phố chủ đề mới. Nó lại không nói chúng ta biết là chúng ta sử dụng cái gì để đổi lấy phần thưởng. Phần thưởng thì khi mà bao gồm chủ đề mới này thì có lẽ là khả năng rất là cao, ở 99,99% là sẽ là skin nhà tím thôi. Những nhà cam chúng ta sẽ gần như không được đổi free đâu. Giấc mộng đi biển nhận xu kỷ niệm bằng cách thu gom tài nguyên trong thành phố, thu thập tài nguyên trên bản đồ và đánh bại người man rợ. Không có gì đặc biệt lắm, tức là các bạn như các event khác thôi, các bạn cứ tham gia hoạt động bình thường, các bạn sẽ nhận được cái xu kỷ niệm. Tương tự như những cái event 7k game hay event 30k game hay event dự trữ chiến lược ấy, thì cái này thì đã có mẹo rồi. Các bạn có thể tham khảo là các bạn có thể kéo 4 đạo đi đào tài nguyên, rồi khoảng 5-10 phút các bạn thu thập tài nguyên trong bản đồ một lần, và một đạo recharge G để các bạn kéo man rợ. Thì thật sự là như cái đợt event vừa rồi ấy, thì cái thu thập tài nguyên trên bản đồ ấy nó mang lại chúng ta khá là ít rương, nhưng bù lại thì cái thu gom tài nguyên trong thành phố ấy lại mang lại cực kỳ nhiều rương nha. Cái tỷ lệ thì có vẻ đã được nhà phát hành thay đổi rồi. Thì các bạn nên siêng vào game để thu thập tài nguyên trong thành phố, các bạn sẽ kiếm được nhiều xu hơn. Thống đốc có thể sử dụng xu kỷ niệm trong sự kiện hành trình đến biển sao, tức là cái sự kiện mà viết tin nhắn trong chai này. Như vậy là xu kỷ niệm các bạn sẽ dùng để viết tin nhắn chăng? Mình nghĩ rằng ở đây có thể là có mô tả thiếu nha, bởi vì cái cửa hàng kỷ niệm này không hề đề cập đến việc các bạn sử dụng cái gì để đổi. Thì mình nghĩ là sẽ sử dụng cái xu kỷ niệm để đổi này. Và với hai cái này cộng lại ấy, thì có vẻ đây sẽ là combo event 30k game mà mình đã nhắc tới nhá. Tức là các bạn sẽ thu xu miễn phí, nhưng mà có thể sẽ có thêm một cái vật phẩm mà các bạn phải bỏ game ra để mua để các bạn đổi chọc vàng. Cái này chúng ta hãy cùng chờ xem nhé. Nhanh tay lẹ mắt kiếm phần thưởng và tranh tài với các thống đốc khác trên vương quốc trong thử thách ghép hình thú vị. Thì cái này nếu mà anh em nào chơi khoảng lâu một chút ấy, thì sẽ biết cái event này. Còn các bạn mới chơi trong khoảng vài tháng gần đây ấy, thì cái event này nó cũng không xuất hiện. Đây là một event khá là ngon nha. Các bạn sẽ chơi theo cái dạng như là xếp hình ấy. Các bạn sẽ xếp làm sao cho tốc độ mà trong thời gian nhanh nhất các bạn xếp xong được cái bức tranh. Và sẽ có 3 bức tranh để các bạn ghép. Thì cứ mỗi bức tranh các bạn ghép mà top 1 ấy, các bạn sẽ được 1000 game. Đồng thời thì khi các bạn mà hoàn thành
cả 3 bức tranh trong cái khoảng thời gian giới hạn ấy, thì các bạn có thể nhận được những phần thưởng như là những cái biểu cảm rất là dễ thương ngộ nghĩnh trong game, cũng như là một số ít game và một số cái vật phẩm. Nhưng mà mình nhớ là không có chọc vàng nha mọi người. Đối với event nhanh tay lẹ mắt này thì các bạn phải có một cái khả năng chơi xếp hình cực kỳ tốt. Mình thấy event này khá là ngon. Các bạn chịu khó bỏ thời gian tập luyện ra là sẽ ăn được top cao của event này nhá. Huấn luyện vũ trang lại là một event huấn luyện Loha nữa. Tức là các bạn sẽ triệu hồi một con Loha trên bản đồ và các bạn sẽ chọn skill cho Loha đó. Các bạn sẽ đánh làm sao để các bạn giết được nhiều điểm nhất. Thì cái event này mình cũng đã có một video hướng dẫn cách chơi rồi, nhưng mà về cái bộ skill của Loha ấy, sẽ thay đổi theo từng phiên bản, nên là có thể là khi nào mà event này ra thì mình sẽ làm lại một cái video khác trong trường hợp mà bộ skill của Loha này có thay đổi nhá. Nhìn chung thì cái sự kiện bậc thầy Loha đấy thì đa số các bot ấy thì họ chơi thường sẽ được top cao hơn. Còn anh em F2P thì chơi phải có chiến thuật một chút, cũng như các bạn có thể tận dụng những cái mẹo như là sử dụng Doan để búp nộ, sử dụng Constantine, sử dụng Mộc Lan các thứ để các bạn búp nộ trước khi các bạn vào đánh Loha, thì như vậy thì cái điểm các bạn nhận được về cuối nó sẽ cao hơn. Tiếp theo chúng ta đến cái phần 2, đó là cải thiện cái sự kiện nhà vô địch Olympia. Đây có vẻ như là một cái sự kiện mà rất là nhiều anh em đang mong chờ. Cái lúc mà sự kiện diễn ra trong tuần ấy thì mọi người chẳng ai thèm chờ đâu, đến lúc mà người ta bỏ đi rồi thì anh em lại nhớ. Đúng là có không giữ mất đừng tìm các bạn ạ. Thì hiện tại thì chúng ta không cần tìm thì cái event nhà vô địch Olympia này cũng quay trở lại rồi. Đó là điều chỉnh số lần chiến thắng nhiệm vụ hàng tuần. Nếu như trước đây các bạn cần phải thắng 6 lần, còn hiện tại thì các bạn chỉ cần thắng 4 lần thôi là các bạn có thể nhận hết phần thưởng. Thì mình không biết là cái phần thưởng này có điều chỉnh không. Nếu mà không điều chỉnh thì vẫn là tối đa 2 chọc vàng nhé. Điều chỉnh thời gian sự kiện thành thứ 6 chủ nhật, tức là thay vì trước đây các bạn có thể chơi xuyên suốt trong tuần, thích chơi ngày nào cũng được, lúc nào cũng được, hiện tại giới hạn ở thứ 6 chủ nhật. Mình thấy đây là một cái khá là ok. Nó sẽ giúp các bạn có một cái gì đó để trông chờ, thay vì cái việc là ngày nào cũng diễn ra thì người chơi họ sẽ có cái tâm lý là hôm nay không đánh thì mai đánh. Thì bây giờ tập trung vào thứ 6 chủ nhật, các bạn sẽ tìm trận nó nhanh hơn. Phân loại kỹ năng, hiện tại kỹ năng sẽ được phân loại theo đội quân thành 4 loại chuyên dụng: bộ binh, kỵ binh, cung thủ và hỗn hợp. Lựa chọn đúng đội quân và kỹ năng phù hợp sẽ mang lại lợi thế lớn trong trận chiến. Ví dụ như những lần trước ấy, thì có một skill gần như là được chọn, ai cũng chọn cái skill đấy, mà còn những skill lại không ai chọn hết. Ví dụ như cái skill thiên thạch này là rất là ngon, và những cái skill búp đam lên đấy thì cũng rất là nhiều người chọn. Những cái skill khác thì lại ít được lựa chọn hơn. Thì cái việc mà được phân loại thành 4 cái loại như này ấy, thì sẽ gần như bắt buộc các bạn phải chơi một loại quân nha. Chứ còn nếu mà các bạn chơi một đạo bộ, một đạo kỵ, một đạo cung ấy, thì sẽ không phát huy tối đa được cái bộ kỹ năng mới này. Hệ thống đầu hàng được thêm vào, các thống đốc có thể bắt đầu bỏ phiếu đầu hàng sau 4 phút của trận chiến. Bởi vì có những trận đấu mà gần như mấy phút đầu thôi các bạn đã bị áp đảo hoàn toàn rồi, các bạn bị mất cờ các thứ là gần như là đã xác định thua rồi, sau đó lại phải tiếp tục AFK ở trong cái bệ hồi sinh thì rất là mất thời gian. Thì cái tính năng bỏ phiếu này mình đánh giá là hợp lý, cũng giúp cho bên thắng họ có thể kết thúc trận chiến nhanh hơn. Tiếp theo là hệ thống thiết lập trước đội hình đã được thêm vào, cho thống đốc thiết lập trước tối đa 3 đội quân để có lối chơi thuận tiện hơn. Cái này thì sẽ giúp các bạn tiết kiệm thời gian hơn, đỡ phải chọn tướng lằng nhằng, gần như vào các bạn chỉ cần ấn 1 2 3 là ra. Thường người đa số anh em thì khi đánh cái này cũng có 3 đạo cứng, cứ đánh vậy hoài à. Tối ưu hóa hiệu suất chiến đấu và tối ưu hóa giao diện. Đối với mình thì cái việc giao diện này mình thấy là như cái lần trước ấy thì thực sự mình không thấy là giao diện có gì là quá ảnh hưởng lắm. Nhưng mà cái tối ưu hóa hiệu suất chiến đấu này thì mình rất là mong chờ nha, bởi vì Olympia mình nói thật với các bạn là một cái sự kiện mà chơi cực kỳ lag. Kiểu như là các bạn ấn nó rất là hay bị mít, rồi các bạn kéo lính nó không đi, hoặc là các bạn kéo 3 đạo nhưng mà chỉ được 1 đạo ấy. Tức là cái hiệu suất chiến đấu này nếu như mà được tối ưu và cải thiện ấy, thì chắc chắn event Olympia sẽ có một màn trở lại rất là mạnh mẽ. Nhìn chung thì cái việc mà cải thiện nhà vô địch Olympia ấy, nó cũng tập trung vào cái việc là các bạn không tốn nhiều thời gian vào cái sự kiện này nữa. Thứ hai là cũng tăng cái trải nghiệm của các bạn với cái chế độ này lên bằng cái việc là tối ưu hóa hiệu suất chiến đấu. Thì mình nói thật là nếu cái event Olympia mà không lag ấy, thì cũng là một nơi để các bạn đánh nhau nó khá là vui. Hy vọng là khi event này quay trở lại thì chúng ta sẽ có một màn giao lưu, anh em có thể vào gánh Rock F2P cấp cờ nhé. Cuối cùng đó là chúng ta đến mục thứ 3 là các tối ưu hóa khác. Tối ưu hóa hệ thống thư. Hiện tại các thống đốc sẽ phân loại chi tiết cho các báo cáo trận chiến. Thì mình thấy cái này cũng khá là hay. Thì có vẻ như là sẽ phân ra theo như kiểu là chiến báo rally và chiến báo open field riêng. Mình nghĩ là sẽ như vậy, hoặc là phân ra chiến báo đánh nhau và chiến báo đánh bàn rợ riêng. Bởi vì khi mà các bạn đánh nhau ở trong combat ấy, các bạn nhồi rally, các bạn tham gia rally đúng không? Thì đồng thời các bạn cũng có những đạo còn lại để đánh open field nữa. Thì trong cái đánh open field nó rất là hỗn loạn. Thì khi mà cái rally xong ấy, mà cái chiến báo open field nó hiện lên liên tục thì các bạn sẽ mất rất là nhiều thời gian để tìm ra cái chiến báo rally.
Tiếp theo, một cái điều mình đã là cực kỳ ngon trong phiên bản mới luôn các bạn. Mình nói thật là mình cũng không nghĩ rằng nhà phát hành lại ra cái tính năng này luôn. Đó là tối ưu hóa hệ thống kinh nghiệm của chỉ huy. Khi một chỉ huy đạt cấp cao nhất cho phép ở cấp sao hiện tại, kinh nghiệm nhận được sẽ được tích trữ, và kinh nghiệm tích trữ sẽ có hiệu lực ngay sau khi chỉ huy đạt cấp sao tiếp theo. Thì đa số anh em trong game này ấy, thì thường các bạn sẽ không có úp lên 60 hết, bởi vì sẽ rất là tốn sao và tốn kinh nghiệm. Thì các bạn có thể úp 4 sao các bạn để đó thôi. Thì với cái việc mà kinh nghiệm được tích trữ như thế này ấy, thì trong quá trình các bạn chơi game đi, các bạn đánh ban rợ, các bạn đánh những cái lính gác đền này, các bạn sẽ nhận được kinh nghiệm. Thì cái kinh nghiệm đó sẽ giữ lại cho các bạn. Và đến một lúc nào đó các bạn đủ sao, các bạn nâng cái vị tướng đó từ 4 sao 6 sao, các bạn sẽ ngay lập tức có một vị tướng cấp 60. Đây cũng là một cái điều chỉnh mà rất là hay, đặc biệt cho những người chơi mới nha. Những người chơi mới các bạn thường tiết kiệm sao ấy. Ví dụ đi, những vị tướng mình ví dụ như là Leonidas, các bạn thường chỉ đánh Leonidas ở cấp độ 40 làm tướng phụ thôi. Và sau rất là nhiều thời gian chinh chiến trong game thì bây giờ các bạn đã có thể nâng cấp Leonidas lên cấp 60 mà không tốn thêm sách kinh nghiệm. Nó khá là ngon và cũng giúp cho những người chơi mới họ có thể nâng tướng nó dễ hơn. Như vậy thì cái tối ưu hóa hệ thống kinh nghiệm này mình thấy rất là ngon. Tiếp theo đó là nhiệm vụ biên niên sử càng lớn càng tốt trong mùa chuẩn bị đã được thay đổi. Từ tổng cộng 1000 cờ liên minh được xây dựng tại vương quốc này thành tổng cộng 500 cờ liên minh được xây dựng tại vương quốc trong chương này. Thì cái mùa chuẩn bị này có nghĩa là trước khi các bạn vào KVK, và nếu như theo mình nhớ không nhầm thì cái biên niên sử càng lớn càng tốt này sẽ là cái biên niên sử mà ở những kingdom mới nha. Thì có vẻ như là 1000 cờ hiện tại đang là khá là khó để có thể xây được ở những vương quốc mới, thì game đã giảm xuống 500 cờ liên minh. Thì cái này mình đánh giá là hợp lý, các bạn sẽ nhận được những phần quà miễn phí thông qua cái biên niên sử này. Mục thứ tư, tối ưu hóa mô tả kỹ năng thu thập của một số chỉ huy mà không thay đổi hiệu ứng. Thì gần như là sửa lại lỗi dịch thuật thôi. Có vẻ như là khi mà game rục rịch về Việt Nam ấy thì những cái lỗi dịch thuật cơ bản là bắt đầu được nhà phát hành quan tâm hơn. Chứ còn trước đây thì mới thật là có vẻ là Google dịch nó hơi nhiều. Tối ưu hóa giao diện quy tắc nhập cư. Hiện tại thống đốc có thể thấy các chỉ huy và trang bị hạn chế trong mỗi mùa. Cái này thì cũng khá là hay. Những bạn nào mà hay nhảy về map K2, K3 để đánh ấy, thì các bạn có thể biết được những vị tướng nào. Cũng như là gần đây thì đã có thêm một số trang bị cấm ở những map K2, K3 rồi, thì các bạn sẽ rõ ràng hơn. Và cuối cùng đó là các quyền hạn liên quan đến liên minh đã được thêm vào lớp bảo vệ mật khẩu cấp 2. Thì có lẽ cái mục thứ 6 này anh em nào mà hay hóng hớt drama trong game ấy, hoặc hay tham gia kênh của mình ấy, thì các bạn cũng hình dung được một phần là tại sao lại phải có cái mục thứ 6 này. Tức là bây giờ thì khi mà những người chơi cầm R4, R5 trong game ấy mà muốn có những cái hành động tác động đến liên minh, đến lãnh thổ trong game ấy, thì các bạn sẽ phải nhập cái mật khẩu cấp 2 này, để tránh trường hợp là cái nick của các bạn bị một người lạ nào đó vào và xóa pháo đài, dẫn tới một drama mà cả hai bên nhà phát hành và game thủ đều không ai mong muốn cả. Ok, và ở cuối cái bản cập nhật này thì có một cái để các bạn gửi phản hồi. Thì các bạn nhớ gửi phản hồi nha. Gửi phản hồi cho nhà phát hành thì các bạn sẽ nhận được một phần quà trong vòng 5 ngày. Khá là ok đấy. Như vậy là video về bản cập nhật lễ hội kỷ niệm của mình đến đây là kết thúc rồi. Anh em có cảm nghĩ như thế nào về bản cập nhật này thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Và trong bản cập nhật này thì cũng không hề nhắc tới event thiên đỉnh. Theo anh em thì liệu event thiên đỉnh có khả năng xảy ra trong tháng này không? Ok, hẹn gặp lại tất cả các bạn vào những video sau. Bye bye.